Nhà cấp 4 sân vườn của TikToker sẽ như thế nào? Cùng Kato tham quan một siêu phẩm sau 2 năm cố gắng của đôi vợ chồng son này nha. Đã từ lâu nhà vườn đã gắn bó gần gũi với đời sống người dân Việt Nam. Sau đại dịch, phong cách này lại càng được nhiều người quan tâm và đón nhận, đặc biệt là các bạn trẻ với xu hướng chữa lành. Tọa lạc tại miền đất mũi Cà Mau, Hà Thị House tự tin là điểm nhấn giữa khu phố với hệ mái Nhật độc đáo, kiến trúc hiện đại nhưng đầy tính giản dị để không phá vỡ nhịp sống đô thị thường ngày. Được Kato lên phương án với công năng 3 phòng ngủ, nội thất tinh tế, gam màu pastel nhẹ nhàng tình cảm như tính cách của chị chủ nhà luôn. Có thể nói, với những chủ đầu tư yêu thích thiên nhiên, muốn chìm đắm bình yên trong không gian lãng mạn thì công trình này là một sự lựa chọn không thể bỏ lỡ. Chào mừng em đến với nhà của bọn anh. Các anh ở đây à? Ồ, bọn anh sống đâu chả được. Thoải mái đi. Trông đẹp quá. Đẹp đúng không?